Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình nha. Và mình là Tiền ơi đây. Yeah. Thì các bạn ơi, thấy trên tay mình cái gì không? Mới xăm mình đó nha. Thiệt ra thì con lợn Tú đó, nó cho mình các bạn, cho mẹ mình quýnh bầm dập luôn á. Thì ngày hôm nay mình sẽ làm một clip chót ngược lại con lợn Tú. Thì clip nó như thế nào thì các bạn nhớ đón xem hết video nha. Và các bạn nhớ để lại cho mình một lượt like và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình mau đạt được nút bạc nha. Ý tưởng thì các bạn đưa ra cho mình thôi, mà mình định làm lâu dữ lắm rồi nhưng mà chưa có cơ hội nào để mà làm cho các bạn xem. Thì ngày hôm nay mình sẽ làm một cái video như thế này. Mình sẽ làm thử thách không nói chuyện với con Tú. Thì kệ mẹ mày. Cho nó dặn mình luôn cũng được nữa, tại vì nó dám cho mình bị mẹ mình quýnh bầm dập luôn các bạn ơi. Ok thì diễn biến nó như thế nào thì các bạn nhớ đón xem hết video của mình nha. Nhớ để lại mình like mạnh thiệt mạnh nha, mình mới có những cái động lực nè mà để ra những cái video tiếp theo cho các bạn xem. Chứ mà làm video luôn cực khổ lắm các bạn ơi, mà không có like nào mình rất là buồn luôn. Các bạn like thì mới có đề xuất nha. Ok, đặt gốc thôi, con Tận Tú á nó đi mua đồ rồi các bạn ơi, nên nó không có ở nhà, nên mình ở nhà còn một mình thôi. Mình sẽ ở đây mình không nói chuyện với nó, xem phản ứng nó như ra sao nha. Ok luôn, vào thẳng vấn đề luôn. Chị ơi, mệt chị ơi, đi tắm với em là nực quá à. Wow. Chị đi tắm nè chị, bỏ điện thoại đi tắm. Đi tắm nè. Ôi trời, bữa nay dám nó cái rồi, đi tắm nè. Được lắm rồi đó. Tắm nhanh nè. Tắm nè trời, đi về. Tắm với em nè chị, sao vậy? Đi tắm nè chị ơi. Ủa chị nói chuyện với em. Đĩ tiền. Dạ mày đừng có giang hồ. Chó dạ. Đi họ về rồi tắm đi. Đi tắm vô. Trời nắng như chó. Đi tắm nè. Gì trời. Đi tắm nè. Tắm này sao vậy? Trời ơi, đi tắm với em thôi. Nực quá à. Ủa cái gì hả? Trời, sao chị không nói chuyện với em? Chị nói chuyện với em không? Ủa sao chị không nói chuyện với em? Vụ chị cho em nó không? Chị ôm đi, chị hôn nó ổn không em? Ổn đỉ chị hôn em rồi. Chị không nói chuyện với em. Bộ em chăm mình chị năm đi giận em mà. Em cho nó, chị không nói chuyện với em. Chị với em.
Thôi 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 thôi. Dạ không em ạ. Nó chỉ cho em coi, chị nó chỉ cho em coi. Trời, chị nói chuyện với em. Chị nói chuyện với em không? Trời, chị nói chuyện với em. Sao hả? Buồn miệng chị mới cắt lưỡi của chị mới mổ, không nói chuyện được hả? Trời, sao chị giận em vậy? Chị ơi, bộ em làm cái gì chị giận rồi, chị nói đi, có gì em sửa. Đừng im lặng mà. Ôi đừng lòng em đến thế. Vì lần em sẽ giết chết con tim. Chị cười không? Chị cười, chị nói nhanh nhanh này. Dù yêu hơn chẳng còn, em vẫn xin chị nói một. Chị không nói bạn nghe. Không ăn nè. Biết gì ạ? Em ở đây chị kiếm ai? Sao vậy? Em học án thì chị cười, chị không cười nữa. Con chim phản ánh, con chim ngơ ngác. Trời, trời không nói chuyện với em chỉ trơn á. Em có làm gì đâu mà chị không nói chuyện với em. Có gì chị nói cho em biết, em có sai chị nói em sửa. Sao chị nói chuyện với em? Sao chị không nói chuyện với em? Chị nói với em một tiếng thôi. Ơi, Diễm nói chuyện với em. Diễm nói chuyện với em. Diễm đừng không nó. Diễm lên đây. Vậy chị nói chuyện với em giờ. Chị ơi, em có sai gì chị nói cho em sửa, nhưng mà chị, em hôn nhưng mà em xin lỗi, hôm qua em đâu có ý cho em gì đâu, mà tại cuộc sống bắt buộc em mới cho em gì đâu. Xin lỗi mà. Đừng giận em mà. Đừng giận em xin lỗi. Chị không nói chuyện với em. Chứ ngu quắc à. Đủ rồi nghe. Không nói chuyện rồi. Bực bội. Em nghĩ đi ghét. Đồ đáng ghét. Ok các bạn ơi, bây giờ nó đi qua bên nhà mẹ mình, bên không biết nó làm cái gì nữa.
Nãy giờ mình nín cười lắm luôn á. Không biết nó qua bên nhà mẹ mình làm cái gì bển nữa. Nãy giờ mình nín cười dữ lắm luôn rồi nè. Mày nói chuyện tao không? Đứng cái đó. Giận em nữa.